Xin cảm ơn phần biểu diễn của câu lạc bộ hát sẩm hát chèo Yên Thịnh, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình. Và sau đây chúng ta sẽ cùng đến với phần diễn thi của câu lạc bộ hát sẩm Hải Phòng. Thưa quý vị, câu lạc bộ hát sẩm Hải Phòng tiền thân là một nhóm sinh hoạt hát sẩm do nghệ nhân Đào Bạch Linh gây dựng năm 2008. Tháng 12 năm 2011, câu lạc bộ chính thức được thành lập tại Trung tâm Văn hóa quận Lê Chân, lấy tên là câu lạc bộ hát sẩm Hải Thành, gọi nôm là chiếu sẩm Hải Phòng, gồm 10 thành viên. Đến tháng 5 năm 2020 thì chuyển về sinh hoạt và trực thuộc tại Trung tâm Văn hóa thành phố Hải Phòng, gồm có 30 thành viên. Trong quá trình hình thành và phát triển, đến nay thành phố Hải Phòng đã có 3 câu lạc bộ hát sẩm được thành lập và có một số nhóm cá nhân khác ở các quận, huyện đang thường xuyên sinh hoạt, tập luyện và công diễn. Tham gia Liên hoan hát sẩm Ninh Bình năm 2023, câu lạc bộ hát sẩm Hải Phòng biểu diễn 3 tiết mục. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với tiết mục đầu tiên với tên gọi Ninh Bình đẹp thay, làn điệu Lẩy Kiều, Huê Tình Trung Ca, Nhân Tư, lời Bá Linh Đàm Phương, lồng điệu Bá Linh, biểu diễn Đặng Đức Tám và dàn nhạc câu lạc bộ. Xin mời quý vị cùng đón xem. Bức tranh sơn thủy
người người dân bài đính, bài đính mặn mà, mặn mà thủy chung đi ra viện đi phát triển không ngừng. Không ngừng nhà lại nhà, nhà nhà hạnh phúc đi, hạnh phúc từng bừng, từng bừng xóm thôn đi, quốc phương đi, gìn giữ bảo tồn nhoái quan tam điệp ký tâm hồn thành ơi. Đèn tinh thế mà lưu giữ, nói rằng đèn tinh ta phải lưu giữ cùng đến với tiết mục thứ hai, tiết mục hát thầm làn điệu thập ân phụ mẫu, tác giả nghệ nhân nghệ sĩ ưu tú Hà Thị Cầu, biểu diễn Trương Đình Thời và dàn nhạc câu lạc bộ. Xin trân trọng kính mời quý vị cùng đón xem. Mà lầm than tìm trong mà tâm tôi muôn vàn khổ đau, sinh con bao nỗi cơ cầu. Không thuốc thảm sầu đắng cay,
đàn con thời khi sớm biết đi đọa đầy. Đọa đầy quanh năm mà đói khổ, người gầy thịt xương chở trời, trái gió lại khôn lường. Chạy bữa đêm mi thường thức trong trầm cay, ngàn đắng chất nại lưng còng, nghìn giấy ta buộc mẹ vào vòng đớn đau ấy con ơi, bao nỗi thảm sâu. Nào biết bởi đâu cảnh này phải điều vạ gió tai bay, chính quân mà đế quốc chính bày soi lang làm ra bao chuyện trái ngang, càng sinh mà đẻ lắm càng mang vạ nhiều con với càng đông đúc lại bao nhiêu. Chịu vất vả những điều khổ đau ấy con ơi, bao nỗi thảm sâu. Tiết mục thứ ba, xin trân trọng kính mời quý vị cùng đến với bài hát Phố Phường Hải Phòng, làn điệu Tàu Điện Sầm Chợ Trống Quân, lời Bá Linh Xuân Tuấn, lồng điệu Bá Linh, biểu diễn tốp ca Kim Tiến, Hải Phượng, Duy Linh, Đức Tám, Dương Dũng và dàn nhạc câu lạc bộ biểu diễn. Xin trân trọng kính mời quý vị cùng đón xem. Hải Phòng này tên vua dễ gần.
thường đua nhau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.